Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Ánh Mai Chi. Hôm nay mình có nhận sửa một cái bo công suất là Daikin R32, một cái bo khá là đẹp, sản xuất ngày 17 tháng 4 năm 19 này. Rất là đẹp long lanh luôn, không có dấu hiệu của thạch sùng vào cũng như là côn trùng vào này, không có dấu hiệu của côn trùng vào. Bo sạch đẹp, chưa sửa chữa gì. Và bạn ấy nói là không chạy block, để lâu thì trách lỗi báo lỗi L5. Thì hiện tại thì mình đã kết nối đầy đủ phụ kiện phụ tải vào đây rồi. Sau đây chúng ta sẽ bật máy lên và theo dõi xem là máy có đúng là không chạy được không và có báo lỗi L5 đúng như bạn ấy nói không, để chúng ta tiến hành kiểm tra và sửa chữa cái bo này cho bạn ấy nhé. Nhân tiện sửa chữa thì mình sẽ quay video chia sẻ cho anh em luôn, xem là nó hỏng cái gì để chúng ta tham khảo thêm. Rồi, đã có nguồn cho bo ngoài, đèn led đã bắt đầu nháy rồi. Đó. Quả tắt lệnh bắt đầu chạy này. Tranh thủ thì chúng ta sẽ đo luôn cái tín hiệu giao tiếp xem thế nào nào. Giao tiếp tốt. Chúng ta sẽ chờ xem là cái block có chạy được không. Khi mà sửa chữa cái bo Daikin R32 này thì các bạn có thể tháo để không cần gắn tản nhiệt như này, nhưng mà chỉ cần khi nó chạy được block cái thì các bạn phải tắt máy để chúng ta lắp vào tản nhiệt để chạy lâu dài các bạn nhé. Còn khi mà chúng ta sửa máy chỉ cần nó khởi động cái block, chúng ta không chạy quá lâu thì cũng không bị hư hỏng IC công suất được. Thì khi mà sửa chữa thì chúng ta phải tháo ra khỏi cái khay của nó thì chúng ta mới có thể kiểm tra được. Chỉ cần chúng ta sửa mà nó khởi động được cái block cái thì chúng ta tắt đi cũng không ảnh hưởng gì cả, thì lúc đó chúng ta sẽ lắp tản nhiệt và chạy lâu dài để thử máy. Còn khi sửa chữa thì chúng ta không cần lắp cũng được các bạn nhé. Một cái điều nhận thấy đặc biệt ở trong lúc chờ đợi theo dõi như này thì không biết các bạn nghe thấy không, nhưng mình theo mình sửa chữa nhiều thì mình thấy rằng là cái dưa lê lớn này chưa đóng. Lẽ ra sau giao tiếp tốt và sau một khoảng thời gian thì các bạn sẽ nghe thấy cơn dưa lê lớn nó đóng cấp điện cho cái tầng công suất để nó thăm dò cũng như là kiểm tra tầng công suất trước khi điều khiển cho block chạy. Thì chờ lâu như vậy rồi mình vẫn chưa nghe tiếng dưa lê đóng. Đây, mình sẽ đo thử cái điện áp cấp khối IC công suất xem là đã có điện 300V chưa. Tại vì nếu dưa lê lớn mà đóng thì chúng ta sẽ có 300V. Đó, các bạn thấy là gì? Chưa có điện 300V cấp tầng công suất đúng không ạ?
Ngay sau khi ICV xử lý ở đây hoạt động thì nó sẽ điều khiển để đóng cái isolate MR30 để duy trì cái khối nguồn hoạt động cũng như là giao tiếp hoạt động. Thì sau một khoảng thời gian nhất định thì chúng ta sẽ, nếu mà mọi thứ ok thì chúng ta sẽ thấy là con relay lớn, tức là con MR10 này, nó sẽ đóng để cấp điện cho cái khối tầng công suất ở đây. Thì chúng ta sẽ đo đây có 300V cấp công suất. Tuy nhiên là chờ rất là lâu rồi, mình vẫn chưa thấy nó đóng. Đây mình đo lại một lần nữa này. Chưa thấy con relay này đóng. Vẫn chưa có 300V. Rồi, chúng ta sẽ chờ đợi một lúc xem là cái máy này nó biểu hiện như nào và nó có báo lỗi không. Mình sẽ thử check lỗi này. Vẫn kêu 00 các bạn nhé, chưa ghi lỗi. Ta sẽ kiên trì chờ đợi xem là nó ghi cái lỗi như nào, có đúng như là L5 giống như bạn nói không. Rồi, sau một khoảng thời gian chờ đợi thì cái quạt mát lạnh nó đã tắt và cái đèn led trên cái bo này nó đã nhấp nháy báo lỗi. Rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành check lỗi để xem là cái máy nó ghi cái lỗi gì. Chuẩn là lỗi L5. Như vậy là chuẩn là báo lỗi, ghi lỗi là L5 các bạn nhé. Đó. Như vậy là đúng như bạn ấy nói, tức là máy không chạy được và ghi lỗi là L5. Rồi, thế thì L5 là cái lỗi gì nào? Đây rồi. L5 L5 theo tài liệu của nhà sản xuất thì L5 là cái lỗi động cơ máy nén biến tần quá dòng, tức là đầu ra DC. Tức là động cơ máy nén biến tần quá dòng, mở ngoặc là đầu ra DC. Thì trong suốt quá trình chờ đợi thì mình thấy là con relay lớn này đều không đóng và ghi lỗi là L5 rồi. Thì chúng ta vừa tra mã lỗi, chúng ta biết là lỗi nhà sản xuất người ta nêu chung chung như vậy thôi. Thì các bạn thấy là gì? Cái relay lớn này nó còn chưa đóng thì chưa có cái điện áp 300V cấp cho khối công suất. Như vậy thì quá dòng đầu ra DC thì liên quan tới cái vấn đề gì ở đây ạ? Rồi, trước tiên mình sẽ rút điện máy ra. Rồi, thế thì cứ theo nguyên lý mà chúng ta sửa thôi. Thì các bạn thấy là con relay lớn này nó chưa đóng đúng không ạ? Thế thì điều kiện để con relay lớn này nó đóng là gì? Thì chúng ta cần phải nắm được khi sửa chữa cái bo Daikin R32 này. Thì điều kiện để con relay lớn này nó đóng để cấp điện cho cái 300V cho cái tầng công suất này thì nó gồm có những điều kiện như sau. Thứ nhất là cái công tắc nhiệt ở cái block này nó phải hoạt động tốt. Tại vì công tắc nhiệt này mà hở mạch thì sẽ không có điện 12V để cấp cho con relay này hoạt động. Thứ hai là nó phải đảm bảo các điều kiện sau. Tạm thời mình rút cái giác quan này đi. Rút rác block luôn. Điều kiện thứ nhất là cái công tắc nhiệt này phải đóng mạch để cấp điện 12V cho relay đúng không ạ? Điều kiện thứ hai là cái ACDS này phải tốt. Thì cái tín hiệu ACDS này thì nó chính là ở chỗ con IC quang mà có cái ký hiệu là OIS này 153 này, tức là cái con nằm ở trong cùng nhất này. Đấy, còn hai con này là hai con của mạch giao tiếp các bạn nhé. Con iOS 153 này thì nó là con tín hiệu ACDS này. Rồi, đấy là vấn đề thứ hai này. Vấn đề thứ ba là cái đường OVB1, tức là cái OVV của cái điện 300V khối nguồn xung nguồn tụ hóa này. Thì các bạn cứ lần từ cái chân dương nguồn tụ hóa đi qua điện trở DB1 này, đi qua một dãy điện trở từ R400 cho đến R407 này. Ở đây các bạn đo nó có khoảng tầm 2V thì nó là tín hiệu OVV1 nhé. Điều kiện thứ ba, điều kiện thứ tư đó là các cái sensor này phải tốt. Rồi. Đó. Và một cái điều kiện cuối cùng nữa thường ít ai để ý đến. Đó là cái điều kiện để
quyết định đóng cái dơ le này nữa hay không, đó là liên quan tới cái khối IC công suất này. Đó chính là cái chân tín hiệu điện áp phao. Bởi vì cái con dơ le lớn này nó đóng điện để cấp điện cho cái khối tầng công suất, cho nên là cái tầng công suất này mà nó không an toàn, tức là nó bị chạm chập chẳng hạn, thì nó sẽ không đóng các bạn nhé. Đó chính là đường tín hiệu phao, là chân báo IC sự cố. Thì ở đây này các bạn để ý này, đây mình chia sẻ với anh em luôn, là tại ngay cái vị trí mà gần con IC bảo vệ quá dòng gián tiếp này, thì chúng ta sẽ thấy có một con điện trở R303. R303 thì một đầu của điện trở R303 là kết nối với nguồn 5V, và một đầu là chân thứ 1 2 4, chân thứ 17, chân thứ 17 của IC công suất này các bạn nhé. Đó chính là cái chân của tín hiệu phao. Nếu như tín hiệu phao mà không có 5V thì chắc chắn là vi xử lý sẽ không xuất lệnh đóng con dơ le này. Bởi vì là gì? Chân phao mà không có điện áp 5V, tức là vi xử lý đang nhận được cái tín hiệu đấy, báo hiệu là IC đang gặp sự cố, và IC đang gặp sự cố thì đương nhiên là sẽ không đóng điện để cấp cho khối tầng công suất được, bởi vì nó đang gặp sự cố. Rồi thì chúng ta sẽ tiến hành lần lượt thanh tra các vấn đề mình vừa nêu. Rồi, trước tiên là chúng ta sẽ cấp điện lại, và chúng ta sẽ đo cho mình những cái điều kiện cần thiết trước. Mình sẽ bật máy lại. Đầu tiên, để kiểm tra công tắc nhiệt có tốt hay không thì chúng ta sẽ đợi bao giờ dơ le nó cấp điện ra ngoài này, thì để cho cái đèn led nó nháy lên khối nguồn hoạt động, thì chúng ta sẽ đo từ chân GND nằm đây. Rồi dơ le đóng đèn nháy rồi thì chúng ta sẽ đo cho mình để kiểm tra công tắc nhiệt tốt hay không ấy, thì các bạn đo ngay cho mình cái chân C của con Q1 nằm ngay cạnh con dơ le MR10 này. Nếu các bạn đo chân C mà có 12V là ok. Rồi mình đo chân C đã có 11V. Như vậy là cái công tắc nhiệt tốt, đã cấp được điện 12V cho dơ le này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đo cho mình AC-DET đi. AC-DET thì nếu nó đang hoạt động tốt thì các bạn đo chân 12 nó sẽ có khoảng tầm 0,4 đến 0,45V. 0,4V, ok. Chân 12 có 0,4 này. Rồi chúng ta đo thang 2,5V. Chân 34 chúng ta đo nó có khoảng tầm 0,45 hay 0,4 gì đó. 0,45. Như vậy là cả hai đầu đều có khoảng tầm từ 0,4 đến 0,45 là cái con tín hiệu AC-DET đang hoạt động tốt các bạn nhé. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đo cho mình xem là sensor 1,6V đến 1,8V là ok một con này. Chúng ta đo cho mình từng cặp một. 1,6V. Chúng ta đo cho mình từng cặp một thì riêng cái sensor cuối dàn và sensor ngoài trời chúng ta đo được nó sẽ có khoảng tầm 1,6V là ok đấy. Còn riêng cái con sensor đầu đẩy chúng ta đo nó sẽ có khoảng tầm 3,5V. Rồi ok, khoảng 3,6V. Như vậy là sensor tốt các bạn nhé. Hai con sensor nhiệt độ ngoài trời và cuối dàn là nó khoảng tầm 1,6V khi chúng ta cắm sensor, và con sensor đầu đẩy thì nó khoảng tầm 3,5 3,6V. Như vậy là sensor chúng ta này, công tắc nhiệt ok này, AC-DET ok này, sensor ok. Còn một điều kiện gì nữa, đó là OVP. OVP thì mình phải lật cái mạch lại. OVP thì chúng ta sẽ đo cho mình chân mát của tụ hóa. Chân mát tụ hóa các bạn nhé. Với lại là R407 khoảng 2V. 2V2. 2V2. Như vậy là AC-DET OVP1 cũng đang ok. Còn một điều kiện gì nữa? Đang có điện nên phải cẩn thận một tí. Còn một điều kiện nữa, đó là như mình vừa chia sẻ, đó là chân phao. Chân phao thì các bạn sẽ đo cho mình đầu điện trở R303 đi. Đây. Có 5V là ok. 1V nè. Chân phao đo được có 1V. Như vậy chắc chắn là IC gặp sự cố rồi. Chân phao này nếu hoạt động bình thường thì nó phải là 5V các bạn nhé. Còn nó mà không có 5V tức là
gì mất điện áp phao, tức là IC đang gặp sự cố. Nhân tiện chúng ta sẽ đo luôn chân 15V cấp IC công suất luôn. Chúng ta đo vào cái điểm test point người ta ghi cộng 15V này. Không có 15V cấp IC công suất. Rồi, ok. Như vậy là gì? Nguồn 15V cấp IC công suất đã bị mất. Mình sẽ tắt máy đã. Mất nguồn 15V cấp IC công suất. Chúng ta sẽ đo chân 15V với chân mát xem nào nó bị chạm chập đường 15V không. 7 ohm. Cũng 7 ohm. Như vậy là chúng ta đo và đảo chiều cây đo chân 15V này với chân mát mà hai chiều đều lên 7 ohm. Chắc chắn là có chạm chập rồi. Như vậy là chạm chập cái đường 15V rồi. Mất điện áp phao. Rồi mình sẽ đo thông mạch trang đo còi các bạn xem này. Chân mát với chân cấp nguồn 15V. Đấy, chúng ta đo với chân mát thấy nó kêu như vậy. Như vậy là chắc chắn chạm chập đường 15V cấp IC công suất rồi. Chúng ta sẽ đo thử cho mình xem là IGBT trong IC công suất có chạm chập hay không. Đây các bạn nhé. Chúng ta sẽ đo nhanh xem là IGBT trong IC công suất có chạm chập không. Kim lên này. 7 ohm này. Cả ba lên 7 ohm này. Ta đảo que này. Kim không lên này. Không lên. Không lên. Ra đo với âm này. 7 ohm này. Rồi. Ba cái lên bằng nhau, giờ chúng ta đảo que này. Rồi. Như vậy là 6 GBT trong IC công suất là không chạm chập. Thế nhưng mà riêng chân cấp nguồn 15V là chúng ta đo là bị chạm chập này. Đó, lại 6 ohm này. Đảo que đo này. 6 ohm. Như vậy là mình sẽ kết luận là IC công suất này gặp sự cố ở bên khối driver, tức là bị chạm chập đường nguồn cấp 15V và điện áp phao đang bị mất, tụt thấp còn khoảng 1V. Như vậy là nó sẽ không điều khiển cái dơ le này đóng để cấp điện cho khối IC công suất được, bởi vì là chân phao đang không có 5V thì tức là IC đang gặp sự cố và mạch điện sẽ không bao giờ đóng cái con dơ le này. Rồi, thế thì chúng ta xác định là hư hỏng liên quan đến IC rồi. Mặc dù là IGBT ở trong này 6 con là không gặp vấn đề gì. Đấy, tuy nhiên là cái khối driver nó gặp sự cố. Như vậy là chúng ta xác định là cái này là hư hỏng liên quan đến IC công suất. Chúng ta sẽ tiến hành nhấc IC công suất ra ngoài. Đây giờ các bạn nhé. Sau khi thì mình đã nhấc con IC công suất ra rồi thì chúng ta sẽ kiểm tra cái nguồn chân 15V này xem nó có điện chưa. Vì do là cái nguồn 15V này vừa cấp IC công suất và vừa để nuôi con IC bảo vệ quá dòng này, cho nên ta sẽ phải kiểm tra nó trước khi chúng ta đóng IC mới vào. Đây, mình đã nhấc IC ra và hút chân sạch sẽ rồi, đợi đóng IC thôi. Đây là IC mới các bạn nhé. Còn đây là IC mình nhấc ra. Do xác định là chết IC cho nên mình sẽ cắt chân luôn để chúng ta nhấc ra cho nó nhanh. Rồi, ok. Rồi, mình sẽ cấp điện vào để chúng ta kiểm tra xem. Chờ bo mặt lạnh cấp điện. Rồi, ok. Đèn led đã nháy. Thì mình sẽ đo luôn cái chân 15V. Rồi.
có 15V rồi các bạn nhá. Mình sẽ đo luôn cái chân phao ở đầu con điện trở R303 này. Đó, các bạn thấy chưa? Trong này là ta đo nhấc IC ra rồi, chúng ta sẽ thấy chân phao trở về điện áp là 4V rưỡi 5V và đóng relay lớn rồi các bạn này. Đây, mình đo luôn cái nguồn 300V chỗ IC công suất các bạn này. Đó, các bạn thấy có 300V đúng không ạ? Relay lớn đã đóng luôn rồi nhá. Như vậy chính xác là đã bị chạm trập hư hỏng IC công suất. Rồi, ok. Trước khi đóng IC mới vào là chúng ta phải kiểm tra lại xem là nguồn nhiếc là ok rồi này, rồi relay lớn lập tức đóng luôn, có 300V cấp phối công suất. Như vậy chúng ta yên tâm, chúng ta đóng IC, chỉ cần IC chúng ta là IC mới và tốt, chúng ta đóng vào là chắc chắn là sẽ chạy được luôn. Và sau đây mình sẽ tiến hành lắp IC vào và rồi mình sẽ kiểm tra lại. Rồi, ok rồi các bạn ơi, mình đã thay IC công suất mới. Các bạn lưu ý là khi mà chúng ta thay IC công suất mới như vào cái bo công suất như này thì bắt buộc là chúng ta phải gắn IC vào và chúng ta phải bắt ốc vào vị trí tản nhiệt để cho nó ăn vào vị trí êm ái rồi chúng ta mới được hàn thiếc. Nếu không các bạn hàn thiếc sẵn bên ngoài rồi thì khi các bạn lắp vào nó sẽ bị ghênh, thì lúc đấy nó sẽ dẫn đến hiện tượng là có thể nó sẽ đẩy cho bị bong mạch các chân IC công suất cũng như là cong chân IC. Thì chúng ta phải bắt IC vào cái tản nhiệt trước rồi sau đó chúng ta mới hàn thiếc các chân như này thì nó sẽ đảm bảo là êm ái và ok. Rồi thì sẵn đang tiện trong cái tản nhiệt như thế này thì chúng ta sẽ tiến hành chạy thử máy xem là nó đã chạy thành công hay chưa. Thông thường thì mình sửa chữa nhiều rồi thì chúng ta kiểm tra kỹ lưỡng thì khi chúng ta thay thế thì nó sẽ thành công ngay. Tuy nhiên là cũng không tránh khỏi những trường hợp xảy ra biến cố thì chúng ta phải khắc phục thêm. Rồi, kiểm tra lại một lần nữa trước khi chúng ta cấp điện. Rồi, mọi thứ đã ok rồi, mình sẽ tiến hành cấp điện. Ok, đèn bo công suất đã nháy, còi bắt đầu hoạt động rồi. Tranh thủ thì chúng ta sẽ đo luôn một vài cái tín hiệu. Lắp IC rồi, đã đo lại nguồn 15V này, đã có 15V. Chúng ta đo tín hiệu chân phao tại đèn trở R303 các bạn nhé. R303 ngay cạnh cái con IC bảo vệ quá dòng gián tiếp này. Rồi, chân phao chúng ta đã có 4,5V. Rồi, dưa le to đã đóng rồi, mình vừa nghe tiếng dưa le to đóng rồi. Thì chúng ta đo luôn cho mình xem là cái điện áp 300V cấp phối công suất đã có chưa. Ngược que. Ok, như vậy là dưa le lớn đã đóng và khối tầng công suất đã có điện áp 300V rồi.
Rồi, coi chạy là bắt đầu sắp chạy vào lốc các bạn ạ. Rồi, quả giật nóng chạy luôn rồi. Rồi, vào lốc chạy được luôn. Chỉ cần nghe tiếng đề thôi là ta đã có thể biết được block có chạy được không các bạn nhé. Rồi, như vậy là block đã chạy ok luôn. Và như vậy là vừa rồi thì mình đã chia sẻ các bạn rất là chi tiết về việc mình khám chữa và sửa chữa một cái ban bệnh lỗi L5 của bo Daikin R32. Và bây giờ thì block đã chạy ok như này rồi, thì mình chỉ chờ thêm một tí nữa để xem là cái trong vòng 3 phút nữa xem là cái block nó có tăng tua tốt hay không. Thông thường nó đã chạy được như này là nó sẽ ok thôi. Rồi, cái video cũng khá là dài rồi, mình xin kết thúc cái video chia sẻ hướng dẫn tại đây, và cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình, và xin chúc tất cả các bạn chúng ta sẽ sửa chữa thành công khi gặp phải những cái ban bệnh tương tự như cái bo mạch đang gặp phải như này. Hẹn gặp lại các bạn ở trong cái video chia sẻ tiếp theo của mình nhé. Và thân ái chào các bạn.